Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu trailer tập 237 Đấu La Đại Lục là hình ảnh Đường Tam trong tay cầm tam xoa kích đang phải đối đầu với Thiên Quân Đấu La và Hàng Ma Đấu La. Rất nhanh, phát động công kích về phía Đường Tam, hai con thanh long một đỏ một xanh quấn vào nhau giữa không trung lao thẳng về phía hắn. Uy áp trong nháy mắt phóng ra, dĩ nhiên mang lại cho Đường Tam một loại cảm giác không thể thở nổi. Hồn lực của hai lão giả này nhất định là đã đạt trên 96 cấp. Trên phương diện hồn lực hoàn toàn áp đảo hắn. Đường Tam nhất thời lui về sau mấy bước mới có thể miễn cưỡng đứng vững lại, mà hai lão giả kia thân thể cũng phải ngược lại một chút. Trên mặt đều toát ra vẻ kinh dị. Bọn họ mặc dù trấn lui Đường Tam, nhưng bản lâm côn trong tay bọn họ cũng trở nên run rẩy kịch liệt. Cái này đương nhiên không phải hồn lực tự thân của Đường Tam có thể chống lại, mà chính là nhờ sức nặng kinh khủng 10 vạn 8 ngàn cân kia của Hải Thần Tam xoa kích đã thừa nhận đại bộ phận lực lượng công kích của đối thủ. Không để Đường Tam có nhiều thời gian để suy nghĩ, hai gã phong hào đấu la 96 cấp kia lại một lần nữa công kích. Xa xa, ít nhất 5.000 tay hồn sư từ phía sau đã xông thẳng vào trong Gia Lăng Quan, cũng đang hướng về phía chiến trường này mà đến. Đường Tam hiểu được trận chiến hôm nay, chỉ sợ Thiên Đấu Đế Quốc cũng không có thu được bao nhiêu chỗ tốt, thậm chí có thể toàn thân giúp về hay không cũng là một vấn đề. Sự thật đã chứng minh, sau khi ba vị cung phục kia gia nhập chiến trường, một lượng lớn quân binh liên tiếp ngã xuống, thi thể chất chồng lên nhau. Chứng kiến cảnh này, đám lục quái không khỏi ngạc nhiên, thực lực bậc này không phải bọn họ chỉ cần liên thủ là có thể đối đầu lại được. Trước tình thế này, đại sư lập tức hạ mệnh lệnh Đường ra quân khởi động trọng nỏ, bảo vệ cửa thành cho toàn quân rút lui. Những lời này của đại sư cơ hồ là khan cả giọng mà hét lên. Lúc này, Tuyết Băng cùng với Quan Lâm Nguyên Soái đều còn đứng phía ngoài thành, cũng không có chứng kiến được mấy chuyện phát sinh trong Gia Lăng Quan. Đột nhiên nghe được mệnh lệnh lui quân của đại sư, hai vị một vua một nguyên soái này nhất thời không khỏi đồng thời sửng sốt một chút. Quan Lâm Nguyên Soái khó hiểu nhìn sang Tuyết Băng. Trong lòng Tuyết Băng cũng đồng dạng không hiểu rõ chuyện gì đang xảy ra, sắc mặt khẽ biến, một mảnh tinh thế tốt đẹp trước mắt, như thế nào lại lui lại, hắn như thế nào có thể cam tâm. Tuyết Băng dù sao cũng là thanh niên, càng hiểu rõ ràng tầm quan trọng của việc công phá Gia Lăng Quan. Mạnh mẽ cắn chặt răng một cái, không để ý đến lệnh lui quân của đại sư trên đầu thành, quát lên: Quan Lâm Nguyên Soái, truyền mệnh lệnh của ta, không cần biết phải trả giá thế nào, nhất định phải phá Gia Lăng Quan. Quan Lâm Nguyên Soái trong lòng mừng rỡ, xem ra công lao phá hủy Gia Lăng Quan lần này e rằng phải rơi vào tay mình rồi. Trăm vạn hùng binh cuồn cuộn tiến về phía trước, cho dù là trong Gia Lăng Quan có xuất hiện viện quân của Võ Hồn Đế Quốc cũng có được bao nhiêu người cơ chứ. Hắn không tin rằng cục diện tình thế trước mắt như vậy lại như thế nào có thể thay đổi. Đường Tam vừa thấy đại sư cho lui binh, trong lòng nhẹ nhõm vài phần thì đã nghe tiếng trống dồn dập từ ngoài cổng thành. Hoàng đế Tuyết Băng vậy mà tiếp tục công phá đúng lúc này, khiến Đường Tam hắn không khỏi sang chấn tâm lý, nhất thời bị hai thanh bản long côn hất ngược ra phía sau. Lúc này, hắn cũng không thể quan tâm được nhiều chuyện, việc quan trọng trước mắt là cần phải đối phó với hai tên đấu la đỉnh phong này. Hai cây bản long côn trong tay bọn họ trên dưới tung bay, thậm chí cũng không có sử dụng ra bất kỳ hồn kỹ gì, đã bước Đường Tam liên tiếp về phía sau, ngay cả cơ hội sử dụng ra hồn kỹ cũng không có, chỉ có thể liên tiếp dùng Hải Thần Tam xoa kích chống đỡ, cũng đã chống đỡ không xuể. Lúc này, Đường Tam cũng đã không còn khả năng tránh lui được nữa, chỉ có thể lựa chọn ngạnh kháng mà thôi. Một tiếng rít trầm thấp đột nhiên từ trong người Đường Tam vang ra, âm thanh này cũng không phải từ trong miệng hắn xuất ra, mà là xuất phát từ sự sôi trào hồn lực từ trong người hắn bộc phát thành tiếng. Hồn lực màu trắng sữa do Huyền Thiên Công biến thành, được Lam Nguyên Hoàng chuyển hóa đã biến thành màu lam. Ngay sau đó, từ trên hai cánh tay hắn phân biệt nở rộ lên hai màu sắc khác nhau. Đường Tam lúc này đang thi triển chính là hồn kỹ của Thái Thản Cự Viên, xương tay trái hồn cốt, Thái Thản Thương Cung Phá cùng với hồn kỹ của Thiên Thanh Ngưu Mãng, cánh tay phải hồn cốt, Thiên Thanh Tịch Diệt Lôi Đình. Cái gắn đối mặt chính là hai cái đệ bác hồn kỹ bản long côn, đập xuống của Hàng Ma Đấu La cùng với ném đi của Thiên Quân Đấu La. Hay nói cách khác, chính là dùng hai cái 10 vạn năm hồn kỹ đối đầu với hai cái vạn năm hồn kỹ. Thiên Quân, Hàng Ma, hai vị phong hào đấu la từ khi xuất hiện đến giờ lần đầu tiên biến sắc, mà Đường Tam lúc này ngửa mặt lên trời, phun ra một ngụm máu tươi lớn, nhưng hắn vẫn không lùi nửa bước. Nhưng rất nhanh, hai vị phong hào đấu la đã ý thức được là không ổn, bởi vì bọn họ chợt phát hiện ra cảm giác của thân thể mình đối với xung quanh đột nhiên gần như biến mất, tất cả mọi thứ xung quanh dường như đều trở nên hư ảo. Đến đây thì cũng hết tập 237 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.